Để móc mẫu kẹp tóc này thì mình sử dụng nguyên liệu là len có kích thước cỡ sợi là 1.5mm, kim có kích thước là 2.0mm. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng là phôi kẹp, kim chỉ và một ít hạt trai. Rồi bây giờ mọi người chuẩn bị kim và len, chúng ta cùng móc mẫu kẹp này nha. Hàng móc đầu tiên mình sẽ sử dụng len màu trắng này. Thì trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Mọi người quan sát cách mình tạo vòng tròn ma thuật nha. Sau khi tạo được vòng tròn ma thuật với một mũi bính đầu tiên, mình sẽ móc thêm 2 mũi bính nữa. Sau đó mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này là 2 mũi kép. Ở 3 mũi bính đầu tiên mình tính nó là 1 mũi kép, và 2 mũi kép tiếp theo thì cái cụm này là 3 mũi kép. Chúng ta sẽ móc tiếp 2 mũi bính. Sau đó móc vào vòng tròn ma thuật này cụm 3 mũi kép. 1 2 và 3. Chúng ta tiếp tục móc lên 2 mũi bính. Và sau đó chúng ta móc xuống vòng tròn ma thuật này là 3 mũi kép. Rồi chúng ta tiếp tục móc 2 mũi bính và móc xuống vòng tròn ma thuật là 3 mũi kép. Chúng ta sẽ móc lên 2 mũi bính và mình rút cái vòng tròn này lại. Rồi mình sẽ móc mũi dời vào cái mũi bính thứ 3. Đây, mũi bính thứ 3 của 3 mũi bính đầu tiên mình lên đó. Đó, mình sẽ móc mũi dời qua đây để kết hàng. Đó, như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc đầu tiên và mình sẽ cắt len. Rồi mình đưa kim qua cái chỗ mũi dời nè, mình kéo cái phần len thừa này xuống. Ở hàng móc thứ 2 và thứ 3 mình sẽ sử dụng màu xanh min này. Mình sẽ lấy mũi đầu tiên. Đây mình nối vào đây, nối vào cái khoảng trống này. Đưa len vào và mình kéo lên, mình móc 3 mũi bính. 3 mũi bính này mình sẽ tính nó là 1 mũi kép nha. Và bây giờ mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép nữa. Sau đó mình sẽ móc 2 mũi bính. Và cùng cái cụm này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. 1 2. Đây mũi kép thứ 3. Như vậy là mình đã tạo được một cái cụm ở góc. Sau đó mình qua góc bên đây. Mình sẽ móc tiếp một cụm 3 mũi kép chung chân. Sau đó mình móc lên 2 mũi bính. Và ở cái khoảng trống này mình tiếp tục móc vào đây 3 mũi kép chung chân. Như vậy là mình đã tạo được một cụm góc thứ 2. Chúng ta tiếp tục qua cụm góc thứ 3 này để mình tạo tiếp. Và mình lặp lại cách móc vừa rồi là 3 mũi kép chung chân.
Sau đó mình sẽ móc lên 2 mũi bính và tiếp tục ở cái mũi góc này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. Như vậy là mình đã tạo được một cụm góc thứ 3. Còn lại cụm góc thứ 4 mọi người sẽ móc tương tự như vậy nha. Sau khi hoàn thành 4 cụm góc, mình sẽ móc mũi dời vào chân bính thứ 3. Ở đây mình sẽ móc mũi dời. Để bắt đầu hàng móc thứ 3, chúng ta cần phải dời kim vào khoảng trống này. Thì bây giờ mình sẽ móc các mũi dời để dời kim. Mình đang ở đây, mình sẽ móc qua cái đầu kép thứ nhất này một mũi dời. Sau đó mình móc qua đầu kép thứ hai một mũi dời. Và mình móc vào khoảng trống này một mũi dời. Như vậy là kim của mình đã đi đến cái khoảng trống này. Và mình sẽ móc lên 3 mũi bính. 3 mũi bính này mình tính nó là một mũi kép. Chúng ta tiếp tục lặp lại cái cách móc vừa rồi và chúng ta sẽ móc thêm 2 mũi kép nữa để tạo thành một cụm. Chúng ta có một cụm 3 mũi kép. Sau đó chúng ta lên 2 mũi bính. Và ở cái góc này mình tiếp tục móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. 1 2 và 3. Sau đó mình sẽ qua cạnh này, ở khoảng trống giữa của 2 mũi kép này, mình sẽ móc vào đây là một cụm 3 mũi kép chung chân. 1 2 và 3. Rồi mình lại qua đến cái chỗ cái góc thì mình sẽ lặp lại cái cụm móc này để tạo thành cái góc nha. Mình sẽ móc trước hết là 3 mũi kép chung chân. Sau đó chúng ta móc 2 mũi bính. Và ở góc này chúng ta tiếp tục móc 3 mũi kép chung chân. Rồi chúng ta đến vị trí chỗ cạnh này thì chỗ cạnh này chúng ta sẽ móc là 3 mũi kép chung chân. Rồi sau đó chúng ta lại đụng vào cái góc này và lặp lại cái cách móc vừa rồi nha, để tạo thành cái cụm góc như thế này. Khi kết thúc hàng móc thứ 3 này, mình sẽ móc mũi dời vào chân bính thứ 3. Ở đây mình móc mũi dời và đồng thời mình sẽ cắt len nha. Đây. Sau khi cắt len xong, mình sẽ sử dụng cái kim móc đưa từ phía sau nè, mình kéo cái đoạn len thừa này xuống.
Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong hàng móc thứ ba. Để móc hàng móc thứ tư, mình sẽ sử dụng màu len xanh đậm hơn. Mình sẽ nối len vào vị trí này, lấy len lên và mình móc lên 3 mũi bính. 3 mũi bính này mình sẽ tính nó là một mũi kép, và ở chân này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép nữa. 1 2. Như vậy là đã tạo được một cụm 3 mũi kép chung chân. Mình qua vị trí thứ hai này, mình sẽ móc vào đây một cụm 3 mũi kép chung chân. Sau đó mình đến cái vị trí là điểm gốc. Thì điểm gốc này mình sẽ lặp lại cái cách móc như ở những cái hàng trước. Trước hết thì mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. Tiếp tục lên 2 mũi bính. Và ở điểm gốc này chúng ta tiếp tục móc 3 mũi kép chung chân. Sau đó thì đến các điểm cạnh. Điểm cạnh thì mọi người sẽ lặp lại cách móc như vừa rồi. Ở cái điểm cạnh này, chúng ta mỗi vị trí này chúng ta sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. Ở đây 1 điểm, ở đây 1 điểm. Sau đó chúng ta lại quay lại chỗ điểm gốc, và ở điểm gốc chúng ta lại lặp lại cách tạo góc. Cứ như vậy chúng ta sẽ hoàn thành xong hàng móc thứ tư. Khi đến đây mọi người sẽ thấy đoạn len thừa này thì mọi người sẽ chập nó vào trong cái hàng móc này để mình móc luôn, mình kẹp nó vào luôn. Khi kết thúc hàng móc thứ tư này, mình sẽ móc mũi dời vào chân bính thứ ba ở nơi đây để mà mình kết hàng, và mình đồng thời mình sẽ cắt len. Mình chừa một đoạn len dài như thế này và mình cắt. Sau đó là mình cũng kéo cái phần len thừa này xuống phía dưới. Rồi, những đoạn len thừa phía sau này mọi người có thể cắt đi nha. Rồi, mình sẽ sử dụng kim me len nè, mình xỏ vào để mình tạo hình nơ. Thì ở đây là mình sẽ xếp nó như thế này. Rồi, cạnh này bên đây mình cũng xếp lại. Đó, như thế này để tạo hình một chiếc nơ nha. Rồi, chúng ta sẽ luồn kim. Mình sẽ luồn kim đi vào giữa. Đó, mình mài mình giữ nó chỗ này lại. Rồi, sau đó mình có thể cột như thế này nè, mình quấn để mà cột giữ chặt nó lại. Rồi, như vậy là mình đã tạo hình được một chiếc nơ. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng kim chỉ để mà mình xỏ thêm các hạt để mà trang trí ha.
Mình sẽ đưa cái mũi đầu tiên vào phía dưới nơi như thế này. Rồi mình sẽ sử dụng hạt màu xanh lá nhạt hơn nè, mình sử dụng xanh lá. Rồi mình xỏ khoảng 5 hạt thì mình ướm vào đây, mình thấy nó vừa nè. Vừa rồi thì mình sẽ đưa kim xuống. Rồi như vậy là được rồi, mình chỉ cần cố định lại cái mũi này, cái mũi mà khâu chỗ này ha, là mình sẽ cắt chỉ này đi. Đó, mình cố định xong là mình sẽ cắt bằng chỉ này đi. Ở đây mình cũng cắt luôn cái phần len thừa này đi. Đây mình đã tạo hình xong. Rồi tiếp theo là mình sẽ sử dụng súng bắn keo để mà mình dán cái phôi kẹp vào. Thì trước hết mình sẽ ướm thử nó vào như thế này. Rồi mình sẽ bắn keo vào phôi kẹp. Rồi dán xuống. Sau khi mình đã dán xong hết rồi, mình có gắn thêm hai cái cham hai bên như thế này ha. Nhìn cho nó độc đáo hơn. Hai mẫu này cũng vậy nè, mình làm màu hồng và màu cam này cũng vậy. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và có nhiều sản phẩm thật xinh xắn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Bye bye.